Bắt đầu đi vào mặt thực tế thì có một cái số cái dụng cụ mình cần chuẩn bị, như là bàn chải nhỏ, rồi là nước vệ sinh chuyên dụng dành cho da này, bông, cùng thì các bạn nên dùng cùng 90 độ các cái bảng với rác và với rau và sấy, và những cái con dao bả chuyên dụng. Thì mình sẽ đi vào thực tế làm các bước các bạn nhé. Đây là hình ảnh thực tế mà khi mà mình đi làm ở trên những sản phẩm mà có diện tích lớn ấy, mình dùng những cái bàn chải to để mình đánh. Thì nói chung là cái công đoạn vệ sinh này cũng mất khá là nhiều thời gian để đảm bảo cho cái bề mặt được thật là sạch sẽ.